Thưa quý thính giả, nhằm mục tiêu nâng hạng và phát triển thị trường chứng khoán Việt Nam, vào ngày 29 tháng 4 vừa qua, thì Ngân hàng Nhà nước đã ban hành thông tư 03 để quy định về mở và sử dụng tài khoản bằng đồng Việt Nam để thực hiện hoạt động đầu tư gián tiếp nước ngoài tại Việt Nam, thay thế cho thông tư 05 trước đây. Và thông tư 03 này thì có hiệu lực kể từ ngày 16 tháng 6 năm 2025 và sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến nhà đầu tư nước ngoài khi thực hiện hoạt động đầu tư gián tiếp nước ngoài tại Việt Nam. Thông tư mới này có một số điểm mới nổi bật mà tôi muốn giới thiệu tới quý thính giả như sau. Điểm đầu tiên, đây là điểm mới quan trọng của thông tư 03 khi đã đơn giản hóa quy trình, thủ tục mở tài khoản đầu tư gián tiếp. Cụ thể, trước khi thông tư 03 được ban hành, thì mọi hoạt động về mở và sử dụng tài khoản bằng đồng Việt Nam để phục vụ cho hoạt động đầu tư gián tiếp nước ngoài tại Việt Nam phải tuân thủ quy định về mở và sử dụng tài khoản thanh toán và các quy định pháp luật khác có liên quan. Theo đó, thông tư 17 năm 2024 lại là văn bản quy định trực tiếp về việc mở và sử dụng tài khoản thanh toán của tổ chức và cá nhân tại tổ chức cung ứng dịch vụ thanh toán. Trong đó thì thông tư 17 có quy định yêu cầu hợp pháp hóa lãnh sự đối với các tài liệu do cơ quan có thẩm quyền của nước ngoài cấp trong hồ sơ mở tài khoản thanh toán. Tuy nhiên, thông tư 03 hiện không còn quy định phải hợp pháp hóa lãnh sự đối với các tài liệu, thông tin, dữ liệu bằng tiếng nước ngoài, tài liệu do cơ quan có thẩm quyền của nước ngoài cấp trong hồ sơ mở tài khoản đầu tư gián tiếp để thực hiện hoạt động đầu tư trên thị trường chứng khoán Việt Nam đối với nhà đầu tư nước ngoài. Cụ thể, thì tài liệu phải được công chứng, chứng thực phù hợp với quy định pháp luật Việt Nam hoặc là pháp luật nước ngoài trong vòng 12 tháng tính đến ngày ngân hàng nhận được hồ sơ. Và ngân hàng trong trường hợp này thì được thỏa thuận với khách hàng về việc dịch hoặc không dịch tài liệu ra tiếng Việt. Tuy nhiên thì cần phải đảm bảo nguyên tắc các tài liệu, thông tin và dữ liệu bằng tiếng nước ngoài phải được dịch khi có yêu cầu của cơ quan có thẩm quyền. Và bản dịch này phải có xác nhận của người có thẩm quyền của ngân hàng hoặc phải được công chứng hoặc chứng thực. Sang điểm mới thứ hai, thông tư 03 thì đã sửa đổi, bổ sung một số nguyên tắc khi mở và sử dụng tài khoản bằng đồng Việt Nam để thực hiện hoạt động đầu tư gián tiếp nước ngoài tại Việt Nam, trên cơ sở là có kế thừa quy định tại thông tư 05 và có điều chỉnh, thay đổi một số nội dung để đảm bảo phù hợp với các quy định khác tại thông tư 03. Theo đó, thông tư mới thì vẫn tiếp tục quy định một số nguyên tắc từ thông tư cũ trước đây, chẳng hạn như là giao dịch thu, chi liên quan đến hoạt động đầu tư gián tiếp của nhà đầu tư nước ngoài thì phải thực hiện thông qua tài khoản đầu tư gián tiếp là tài khoản bằng đồng Việt Nam của nhà đầu tư đó mở tại ngân hàng, hoặc là quy định về số dư trên tài khoản đầu tư gián tiếp của nhà đầu tư nước ngoài thì không được chuyển sang tiền gửi có kỳ hạn và tiền gửi tiết kiệm. Và đồng thời, thông tư 03 đã bổ sung quy định về việc nhà đầu tư nước ngoài không được mở tài khoản đầu tư gián tiếp chung, tức là có hai chủ thể trở lên cùng đứng tên mở tài khoản để thực hiện hoạt động đầu tư gián tiếp nước ngoài tại Việt Nam. Thêm vào đó, các lệnh chuyển tiền liên quan đến hoạt động đầu tư gián tiếp nước ngoài tại Việt Nam của nhà đầu tư nước ngoài phải ghi rõ mục đích chuyển tiền để ngân hàng có cơ sở đối chiếu, kiểm tra, lưu giữ chứng từ và thực hiện giao dịch. Bên cạnh các nội dung trên, một điểm mới cũng quan trọng của thông tư 03 đó là việc bổ sung quy định về một số trường hợp ngoại lệ mà nhà đầu tư nước ngoài được mở thêm tài khoản đầu tư gián tiếp tương ứng với mã số giao dịch chứng khoán được cấp tại một ngân hàng để thực hiện hoạt động đầu tư gián tiếp nước ngoài tại Việt Nam. Chẳng hạn, nhà đầu tư nước ngoài là công ty chứng khoán nước ngoài thì được mở thêm 2 tài khoản đầu tư gián tiếp tương ứng với 2 mã số giao dịch chứng khoán được cấp. Trong đó, một tài khoản đầu tư gián tiếp cho hoạt động tự doanh của mình và một tài khoản đầu tư gián tiếp cho hoạt động môi giới chứng khoán của công ty. Đây cũng là điểm mới nổi bật của thông tư này so với thông tư 05 trước đây. Như vậy, qua các điểm mới trên thì có thể thấy rằng thông tư 03 được ban hành nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho nhà đầu tư nước ngoài tham gia vào thị trường chứng khoán Việt Nam trong bối cảnh một số quy định tại thông tư 05 không còn phù hợp với thực tế và các căn cứ để ban hành thông tư cũ này thì đã được thay thế bằng quy định mới. Và trên đây là một số nội dung đáng chú ý của thông tư 03
mà tôi muốn giới thiệu tới quý thính giả. Tôi mong rằng các cá nhân, doanh nghiệp và kiều bào ta ở nước ngoài lưu tâm tới thông tư này khi thực hiện.